Gì đấy? Thối quá. Thối gì? Thế nào con? Như thế nào? Không có đấy, nó thối đây này. Thối quá. Nó... Thằng này hiểu đến sao ấy? Thối quá. Thôi chúng mày, tao không hiểu đùn. Chúng mày. Chúng mày. Đùn đấy. Ôi. Tao bảo không hiểu rồi, cứ đổ cho mình. Thật đấy. Nope. Ông con này đỉa thối quá. Đến đi mà xem. Có đi ỉa không nhỉ? Đi. Làm gì có mùi gì? Tỉnh lại. Tối quá. Bị. Đi rồi.
đâu nhỉ? Khỏi được đây. Mày đây rồi. Chết rồi. Tưởng thế nào? Đến đây thôi. Tuy chúng ta không sinh cùng ngày, cùng tháng, cùng năm, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ chết cùng năm, cùng tháng, cùng ngày. Cậu nói cái gì? Mạnh mẽ lên. Mạnh mẽ lên. Tuy chúng ta là những con người mạnh mẽ, nhưng kẻ địch còn mạnh mẽ hơn cơ, nên chúng ta buông xuôi thôi. Cái gì? Cậu tỉnh lại đi. Tỉnh lại. Tỉnh lại. Nhớ rồi, có một khẩu súng cất ở trên kia, nó cứu vãn chúng ta. Đúng rồi. Chúng mày chạy đi đâu? Đi ơi. Hôm nay chúng mày chết với tao. Đã cái gì? Chúng tôi đầu hàng. Làm cái gì đấy? Ôi sướng. Chính cha, lần này xin tôi cho cậu đấy. Nope. Lúc sáng nó có. Chuyện là thấy như thế đấy. Tuy nó là người xui mày, nhưng mày là người cho tao. Mày phải chết. À, đúng nặng, dám bảo mình à?